Xin chào các bạn, An đã trở lại rồi đây. Sau video thử những màu son kem của Smile vừa rồi thì An thấy mọi người rất là quan tâm, nên An quyết định lần này sẽ giới thiệu thêm một dòng son mới, cũng của Smile nhưng mà là dòng son thỏi. Với bạn nào thích son lì nhưng mà lâu trôi thì đây là một sự lựa chọn mà các bạn không thể bỏ qua. Và nếu các bạn quan tâm thì hãy tiếp tục theo dõi để xem An thử những màu son này lên môi như thế nào nhé. Son thỏi Smile có thiết kế tương đối đơn giản, với tông chủ đạo là màu đỏ, nhỏ gọn và khá là nhẹ tay. Đơn giản nhưng không kém phần tinh tế và sang trọng, mang sắc đỏ ấm áp cho mùa Giáng sinh sắp tới. Đặc biệt hơn, son có mùi sô-cô-la ngọt ngào ấm áp, cực kỳ thơm luôn. Giống như son kem, son thỏi Smile 5 cũng có 6 màu với tông chủ yếu là màu đỏ và hồng, dễ dùng mà không kén da. Đặc biệt có hai tông nút sẽ khiến các bạn rất thích vì hai màu rất là trendy. Đó là màu 2 hồng đất và màu 4 cam đất. Cá nhân An thì An thích màu hồng đất nhất. Tông hồng đất nhẹ nhàng có thể sử dụng hàng ngày, nhưng tùy sắc tố môi mà màu hồng hoặc nâu có thể sẽ lên nhiều hơn đấy. Chất son lì bám vào môi nên thời gian giữ màu rất tốt, trung bình khoảng 6 đến 8 tiếng. Khi uống nước, son vẫn dính màu lên thành cốc nhưng màu không bị trôi đi đáng kể. Là son lì nhưng son không mang lại cảm giác nặng môi, nhẹ và bám vào môi rất nhanh. Vì chất son không có nhiều thành phần dưỡng nên bạn nào môi hơi khô nên dùng một lớp dưỡng nhẹ rồi mới thoa son lên. Còn nếu da môi có nhiều vảy chết thì các bạn nên tẩy sạch đi đã nhé. Chuyên mục thử màu son ngày hôm nay của chúng ta đến đây là kết thúc. Và nếu các bạn thích màu nào nhất thì hãy comment ở bên dưới để cho An biết nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và nếu có son nào hay ho nữa thì An sẽ giới thiệu tiếp cho các bạn nhé. Tạm biệt các bạn.